Anh Hoắc, chuyện này lớn quá rồi. Đó là tài liệu tuyệt mật về việc bố phòng ở phía Bắc. Trong lúc vận chuyển lại biến mất không dấu vết như vậy. Đã qua 24 giờ rồi mà chẳng có lấy một chút manh mối nào. Nếu tài liệu này bị rò rỉ ra ngoài, hậu quả sẽ khôn lường. Chẳng có thứ gì tự nhiên biến mất cả. Tài liệu được bốc lên xe và bàn giao tại địa điểm. Giữa đường chỉ dừng lại ở 3 trạm tiếp tế này. Tôi đã xem nhật ký hành trình và lời khai của lính canh. Bên ngoài không hề có dấu hiệu bị chặn đường hay phá khóa, cửa sổ xe vẫn nguyên vẹn. Đúng vậy, đó mới là điểm quái dị nhất. Cứ như là gặp ma vậy. Không phải ma, nếu bên ngoài không có dấu vết đột nhập thì chỉ có một khả năng, có nội gián. Hơn nữa, kẻ nội gián này nằm trong đội ngũ hậu cần, thu mua và vận chuyển. Chỉ có bọn họ mới có thể trong vài chục phút ngắn ngủi dừng ở trạm tiếp tế. Thần không biết quỷ không hay tiếp cận xe và lợi dụng chức vụ để ra tay. Nhưng mà đám người hậu cần đó đều là cựu binh. Lý lịch đã kiểm tra hết rồi. Lý lịch là chết, con người mới là sống. Liệt kê hết danh sách nhân viên thu mua, tài xế và bốc vác trên tuyến này ra. Tôi sẽ rà soát từng người một. Sáng sớm hôm sau, Giang Miên đi chợ mua một con gà, định bụng tẩm bổ cho thần tài của mình. Đây chẳng phải vợ Hoắc đoàn trưởng sao? Cô cũng đi chợ à? Con gà này tốt đấy, béo thật, chắc là mua tẩm bổ cho đoàn trưởng Hoắc hả? Vâng ạ, bác Tôn cũng đi sớm thế à? Cái nghề của chúng tôi chẳng phải là đi sớm về khuya sao? Đang định mua ít mộc nhĩ khô cho nhà bếp đây, Lão Tôn nói. Rồi nhấc cái gùi nặng trịch lên vai. Vì động tác hơi mạnh nên một mùi hương kỳ lạ tỏa ra. Hem, mùi này không đúng. Exit còn có cả mùi lá tiên ẩm. Lão Tôn này chẳng phải là người thu mua của ban hậu cần sao? Ngày nào cũng tiếp xúc với củ cải bắp cải. Sao trên người lại có mùi của phòng thí nghiệm hóa học thế này? Thôi bỏ đi, kệ xác nó, mau về hầm gà thôi. Hoắc Cảnh Xuyên là cái đồ cuồng công việc, chắc là anh ấy lại đang để bụng đó rồi. Giang Miên về đến nhà, Hoắc Cảnh Xuyên vẫn giữ nguyên tư thế lúc cô vừa mới ra ngoài. Danh sách nghi phạm trước mặt anh đã được anh lật đi lật lại xem vô số lần. Lúc này, ngòi bút của anh đang dừng lại ở một cái tên cuối danh sách. Nhân viên thu mua hậu cần Tôn Kiến Quốc, Lão Tôn. Lão Tôn này anh vốn rất hiểu rõ. 3 đời bần nông, cũng là lính xuất ngũ, làm ở hậu cần 10 mấy năm, tính tình hiền lành, thậm chí còn có chút nhu nhược. Hơn nữa trong khoảng thời gian mất tài liệu này, Lão Tôn có bằng chứng ngoại phạm. Lúc đó lão đang ở bếp sau nhà ăn giúp mổ lợn. Người dính đầy xi dầu đỏ, rất nhiều người có thể làm chứng, một người lý lịch sạch sẽ. Không có thời gian gây án như vậy, sao có thể là kẻ gian đó được? Anh Cảnh Xuyên, anh thấy có lạ không? Cái gì? Lúc nãy tôi đi mua gà, có gặp Lão Tôn bên bộ phận hậu cần. Bình thường trông lão cũng sạch sẽ lắm, mà sao hôm nay mùi trên người lão nồng nặc thế? Suýt chút nữa làm tôi nôn hết bữa sáng vừa ăn ra ngoài. Mùi gì? Mùi mổ lợn hay mùi mồ hôi? Đều không phải. Là một mùi lưu huỳnh trộn lẫn với vị chua, cực kỳ hắc. Cái mùi đó nói sao nhỉ? Giống như trong sách trước đây có viết, mấy kẻ trốn dưới hầm làm đồ chơi nổ tự chế, hoặc là dùng hóa chất trong phòng tối để rửa mấy tấm ảnh mật. Cái mùi còn sót lại y hệt vậy, vừa chua vừa chát, khó ngửi chết đi được. Hoắc Cảnh Xuyên sững sờ trên xe lăn. Đầu óc anh nổ tung trong nháy mắt. Anh đem những manh mối vốn dĩ đứt đoạn, không đầu không đuôi, cưỡng ép nối lại với nhau. Lưu huỳnh, vị chua, đó là Exit Picozic, là nguyên liệu để chế tạo đồ chơi nổ cực mạnh. Mùi nước rửa ảnh, dung dịch hiện hình, đó là phin 6 siêu nhỏ. Đậu xanh, làm gì mà tự nhiên lườm tôi dữ vậy? Tôi nói sai gì à? Hay là anh khó chịu vì tôi chê lính của anh? Thế nhưng Hoắc Cảnh Xuyên hoàn toàn không nghe thấy lời lầm bầm của cô. Bộ não của anh đang hoạt động hết công suất, bác bỏ tất cả những giả thuyết trước đó. Tài liệu căn bản không hề bị mang ra ngoài, hoặc nói cách khác là tài liệu đã được chụp lại thành phim siêu nhỏ, giấu ở một nơi cực kỳ không gây chú ý. Tại sao Lão Tôn lại có bằng chứng ngoại phạm? Bởi vì ông ta căn bản không cần phải luôn ở hiện trường. Ông ta chỉ cần tiếp xúc với tài liệu vài chục giây, chụp ảnh lại, hoặc là ông ta định dùng hàng nóng để tạo ra sự hỗn loạn, tiêu hủy hoàn toàn chứng cứ ở nơi kín nhất. Lão Tôn mới chính là con rắn độc ẩn mình sâu nhất. Miên Miên, em chắc chắn là mùi thuốc rửa ảnh và mùi hàng nóng chứ? Chắc chắn ạ, tôi bị dị ứng với mấy loại mùi hóa chất này. Ngửi một cái là biết ngay. Tốt lắm. Hoắc Cảnh Xuyên lập tức gọi điện cho đại đội cảnh vệ. Đại đội trưởng cảnh vệ và đội thanh tra phải nhanh lên. Điện thoại kết nối. Hoắc Cảnh Xuyên không hề nói lời thừa thãi, trực tiếp hạ mệnh lệnh. Tôi là Hoắc Cảnh Xuyên, nghe cho kỹ đây. Lập tức kích hoạt mục tiêu cấp 1. Nhân viên thu mua bộ phận hậu cần Tôn Kiến Quốc. Đừng để ông ta kinh động. Trên người kẻ này cực kỳ có khả năng đang mang theo đồ chơi dễ cháy nổ tự chế. Một khi rút dây động rừng,
hắn sẽ tiêu hủy chứng cứ, thậm chí là gây nổ. Đưa công binh đến trước, lập tức phong tỏa hậu cần, tất cả các lối ra cống thoát nước nối giữa kho hàng và khu tập thể. Trọng điểm là lấy mẫu nước, kiểm tra xem có dư lượng thuốc hiện hình và exit không. Thứ hai là cử 2 người cải trang, đi đến sau nhà lão Tôn, dưới chân tường, chăm chằm vào lỗ thông hơi hầm nhà hắn. Hãy ngửi thấy mùi lưu huỳnh, hoặc thấy hắn đang thu dọn đồ đạc thì lập tức phá cửa. Thứ ba, kiểm tra danh sách thu mua gần đây của hắn, xem có số lượng lớn vải đen không, bóng đèn công suất cao, hoặc là các dụng cụ thủy tinh không rõ công dụng. Hắn đang lập phòng tối. Theo những mệnh lệnh này, được phát đi một cách bài bản, một tấm lưới lớn vô hình lấy thư phòng nhà họ Hoắc làm trung tâm, hướng về kẻ đang ẩn nấp trong bóng tối. Một tấm lưới vô hình lấy thư phòng nhà họ Hoắc làm trung tâm, lẳng lặng siết chặt kẻ mang danh hiền lành đang ẩn nấp. Cái gọi là chứng cứ ngoại phạm, cái gọi là giúp mổ heo, căn bản không phải vì nhiệt tình, mà là để dùng mùi xì dầu nồng nặc che đậy mùi hóa chất từ và chế tạo đồ chơi còn sót lại. Đúng là một chiêu dưới chân đèn tối nhất. Đậu xanh, thế là phá án luôn à? Tôi chỉ lỡ miệng than một câu là người ông ta mùi nặng quá, mà Hoắc Cảnh Xuyên đã lột sạch sành xanh vỏ bọc của người ta rồi. Đến cả thủ đoạn gây án, nơi ẩn náu, thậm chí cả diễn biến tâm lý đều được anh ta suy luận rõ mồn một. Cái não này rốt cuộc được cấu tạo như thế nào vậy trời? Đây có phải não người không vậy? CPU chắc phải là loại tán nhân quá. Cơ mà dù chân anh ấy bị tàn, nhưng nhìn cái điệu bộ ngồi đó ra lệnh, mẹ nói chứ, quyến rũ vãi. Đêm tối mịt mù không thấy rõ 5 ngón tay. Tại cửa hông kho của bộ phận hậu cần, một bóng người đẩy chiếc xe thồ đầy lá rau nát, lẳng lặng lẻn ra ngoài. Lão Tôn, muộn thế này còn đi đổ rác à? Đúng vậy. Chỗ rau này để cả ngày rồi bốc mùi quá, sợ làm phiền mọi người nên tôi đẩy ra sau núi. Hết hồn. Tôn Kiến Quốc vừa nói vừa bước nhanh hơn, đẩy xe hướng về góc tường hẻo lánh phía sau đại viện. Đứng yên, giơ tay lên. Đợi đến khi lão Tôn kịp phản ứng, ông ta đã bị 2 người lính ấn chặt xuống đất. Các anh làm gì vậy? Bắt nhầm người rồi. Tôi chỉ đi đổ rác thôi mà. Lão Tôn vẫn cố giãy giụa, tìm cách lấy thứ gì đó trong người ra. Đứng im. Đại đội trưởng bước tới, giật lấy cái bật lửa trong ngực ông ta. Sau đó từ trong mấy cái lỗi của những bẹ cái nát trông có vẻ bình thường, lấy ra mấy cuộn nhỏ được bọc kín bằng giấy dầu, là phim 6 tính. Cùng lúc đó, một toán quân khác ập vào hầm nhà lão Tôn. Một luồng khí hỗn hợp mùi exit và dung dịch dư ảnh nồng nặc xộc thẳng ra ngay khi cửa hầm vừa mở. Trên kệ bày đầy chai lọ, trong góc thậm chí còn chất đống đồ chơi tự chế đủ để thổi bay nửa cái kho vũ khí. Bằng chứng thép, kẻ đã ẩn mình trong đại viện suốt 10 mấy năm, lão tốt bụng Tôn Kiến Quốc, người luôn cười hớn hở với tất cả mọi người, lại thực sự là một con rắn độc chết người. Sau khi sóng gió vụ bắt gián điệp lắng xuống, đại viện quân khu đã khôi phục lại vẻ yên bình vốn có. Lúc này, Giang Miên đang tiến hành châm cứu cho cái chân trái từng bị vô phương cứu chữa của Hoắc Cảnh Xuyên. Buổi châm cứu trị liệu định kỳ đang diễn ra. Nhịn một chút nhé. Kim này châm vào huyệt Dũng Tuyền. Châm đi. Giang Miên ra tay nhanh chuẩn, dứt khoát đâm kim bạc vào huyệt đạo dưới lòng bàn chân. Ngay khoảnh khắc mũi kim đâm vào, một cảm giác tê dại đã mất đi từ lâu đột ngột bùng nổ từ lòng bàn chân Hoắc Cảnh Xuyên, lao thẳng lên đại não của anh. Ngay sau đó, ngón chân cày vốn dĩ không còn nghe theo sai khiến kể từ khi bị thương, đột nhiên chẳng hề báo trước, khẽ nhúc nhích. Cử động rồi, thật sự cử động rồi. Vãi trưởng, cử động rồi. Thực sự cử động rồi, mới có mấy ngày thôi mà. Tốc độ hồi phục này cũng quá nhanh rồi đó. Đúng là kỳ tích y học mà, thật vô lý. Cái này không khoa học. Cho dù là dùng nước linh tiền cộng với quỷ môn thập tam châm, thì ít nhất cũng phải 2-3 tháng mới có phản ứng chứ. Cái này cũng nể mặt quá rồi đấy. Sao thấy anh khỏe lại mà mình không vui nhỉ? Khoan đã. Một khi ngón chân đã cử động được thì chứng tỏ các dây thần kinh đã được kết nối. Vậy chẳng phải là chuyện ấy của anh ta cũng sắp ổn rồi sao? Tăng rồi. Cứ tưởng gả cho một tên tàn phế, chỉ cần lo cơm nước lau người là được nhận lương, không cần phải thực hiện nghĩa vụ vợ chồng. Thế mà giờ anh ta lại sắp khỏi. Với thể hình của một quân nhân như anh ta, chắc chắn nhu cầu chuyện kia sẽ rất cao. Đến lúc đó chẳng phải mình sẽ dã rời mỗi ngày sao? Đã vậy khỏi rồi là phải sinh con, có con rồi là phải hầu hạ cả một gia đình. Thế là mình bị trói buộc hoàn toàn luôn. Không thể thi đại học để chuồn lẹ được nữa. Không được. Phải nghĩ cách mới được. Không thể để anh ta khỏi nhanh như vậy. Hoắc Cảnh Xuyên, người có trái tim vừa mới đập loạn vì kích động, lúc này như bị ai đó bóp nghẹt. Hay lắm. Hóa ra mấy ngày nay cô dốc sức chữa trị cho anh, trong lòng lại thầm mong anh cứ mãi phế như thế. Sợ phải thực hiện nghĩa vụ làm vợ, sợ sinh con rồi còn tính thi đại học để chuồn lẹ. Nếu cô đã muốn chạy trốn, nếu cô đã sợ tôi khỏe lại, thì tôi nhất quyết không để cô được như ý.